này thiện hiện như thế đại bồ tát biết tất cả pháp đều không có tướng nên như thật rõ biết bố thí tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa cũng đều không có tướng như thật rõ biết tất cả phật pháp cũng đều không có tướng do nhân duyên ấy có thể viên mãn hết tất cả phật pháp lại nữa thiện hiện đại bồ tát khi hành bát nhã ba la mật đa an trụ trong năm thủ ẩn như mộng như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa mà viên mãn tịnh giới ba la mật đa đại bồ tát ấy như thật rõ biết là năm thủ ẩn như mộng như tiếng vang như ảnh tượng như bóng sáng như bóng nắng như trò huyễn như ảo thành như việc biến hóa rồi thì có thể viên mãn tịnh giới ba la mật đa vô tướng tịnh giới như thế không khuyết không hở không tỉ vết không uế trược không có sự thủ trước xứng đáng thọ nhận sự cúng dường được người trí khen ngợi là thọ trì hoàn hảo cứu cánh hoàn hảo là thánh vô lậu thuộc về chi đạo xuất thế gian an trụ giới này có thể khéo thọ trì thọ giới đã thiết lập giới đắc tự nhiên giới luật nghi giới hữu biểu giới vô biểu giới hiện hành giới bất hiện hành giới oai nghi giới phi oai nghi đại bồ tát ấy tuy thành tựu đầy đủ các giới như thế nhưng không thủ trước chẳng nghĩ thế này ta do giới này sẽ sanh vào dòng họ lớn sát đế lợi phú quý tự tại hoặc sẽ sanh vào dòng họ lớn bà la môn phú quý tự tại hoặc sẽ sanh vào dòng họ lớn trường giả phú quý tự tại hoặc sẽ sanh vào dòng họ lớn cư sĩ phú quý tự tại chẳng nghĩ thế này ta do giới này sẽ làm tiểu vương hoặc làm đại vương hoặc làm luân vương phú quý tự tại chẳng nghĩ thế này ta do giới này sẽ sanh vào chúng trời tứ đại vương hoặc sanh cõi trời ba mươi ba hoặc sanh cõi trời dạ ma hoặc sanh cõi trời đồ sử đa hoặc sanh cõi trời lạc biến hóa hoặc xanh cõi trời tha hóa tự tại phú quý tự tại chẳng nghĩ thế này ta do giới này sẽ xanh cõi trời phạm chúng hoặc xanh cõi trời phạm phụ hoặc xanh cõi trời phạm hội hoặc xanh cõi trời đại phạm phú quý tự tại chẳng nghĩ thế này ta do giới này sẽ xanh cõi trời quang hoặc xanh cõi trời thiểu quang hoặc xanh cõi trời vô lượng quang hoặc xanh cõi trời cực quang tịnh phú quý tự tại Chẳng nghĩ thế này, ta do giới này sẽ sanh cõi trời tịnh, hoặc sanh cõi trời thiểu tịnh, hoặc sanh cõi trời vô lượng tịnh, hoặc sanh cõi trời biến tịnh phú quý tự tại. Chẳng nghĩ thế này, ta do giới này sẽ sanh cõi trời quảng, hoặc sanh cõi trời thiểu quảng, hoặc sanh cõi trời vô lượng quảng, hoặc sanh cõi trời quảng quả phú quý tự tại. Chẳng nghĩ thế này, ta do giới này sẽ sanh cõi trời vô phiền, hoặc sanh cõi trời vô nhiệt hoặc sanh cõi trời thiện hiện, hoặc sanh cõi trời thiện kiến, hoặc sanh cõi trời sắc cứu cánh, phú quý tự tại.